hơn 163.000 F0 tại 62 tỉnh thành, Hà Nội giảm sâu ca mắc mới. Ngày 18 tháng 3, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 163.174 ca mắc mới COVID-19, giảm hơn 10.000 ca so với ngày hôm qua. Số ca mắc mới tại Hà Nội giảm sâu xuống 23.578 ca. Tính từ 16 giờ ngày 17 tháng 3 đến 16 giờ ngày 18 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 163.174 ca nhiễm mới, trong đó 9 ca nhập cảnh và 163.165 ca ghi nhận trong nước, giảm 10.157 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 109.601 ca trong cộng đồng. Tại Hà Nội, ca mắc mới giảm xuống còn 23.578 F0, tiếp đó là Nghệ An, 9.968, Phú Thọ, 8.042, Bắc Ninh, 6.488, Lạng Sơn, 5.011, Lào Cai, 4.671, Đắk Lắk, 4.460, Hải Dương, 4.407, Tuyên Quang, 4.389, Sơn La, 4.198, Vĩnh Phúc, 3.995, Hòa Bình, 3.960, Hưng Yên, 3.849, Quảng Bình, 3.590, Cà Mau, 3.160, Điện Biên, 3.097, Thái Bình, 3.074, Yên Bái, 3.062, Bình Dương, 3.060, Bình Định, 2.965, Thái Nguyên, 2.899, Quảng Ninh, 2.889, Lâm Đồng, 2.729, Bắc Giang, 2.723, Lai Châu, 2.658, Cao Bằng, 2.656, Bến Tre, 2.572, Quảng Trị, 2.285, Thành phố Hồ Chí Minh, 2.246, Hà Nam, 2.105, Hà Giang, 2.068, Nam Định, 1.998, Bình Phước, 1.951, Tây Ninh, 1.843, Vĩnh Long, 1.781, Ninh Bình, 1.721, Bắc Cạn, 1.696, Trà Vinh, 1.603, Hải Phòng, 1.243, Phú Yên, 1.235, Khánh Hòa, 1.192, Thanh Hóa, 1.099, Bà Rịa, Vũng Tàu, 1.000, Kon Tum, 987, Đà Nông, 986, Đà Nẵng, 956, Hà Tĩnh, 944, Quảng Ngãi, 899, Bình Thuận, 767, Thừa Thiên Huế, 547, Quảng Nam, 341, Long An, 312, Bạc Liêu, 305, Đồng Nai, 191, An Giang, 160, Kiên Giang, 156, Cần Thơ, 129, Đồng Tháp, 90, Ninh Thuận, 62, Sóc Trăng, 57, Hậu Giang, 54, Tiền Giang, 6. Trong ngày 18 tháng 3, Sở Y tế Bắc Giang đăng ký bổ sung 34.302 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 170.600 ca ngày. Bộ Y tế cũng thông báo đính chính về ca nhiễm mới tại Lào Cai vào ngày 17 tháng 3. Theo đó, do lỗi trong quá trình nhập dữ liệu lên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 nên số ca nhiễm mới tại tỉnh Lào Cai vào ngày 17 tháng 3 bị tăng gấp đôi, từ 4.787 ca lên 9.574 ca. Vì vậy, số liệu ca nhiễm mới ngày 17 tháng 3 được điều chỉnh. Cả nước ghi nhận 173.325 ca COVID-19, trong đó có 173.322 ca ghi nhận trong nước. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 7.367.112 ca nhiễm, đứng thứ 14 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 74.542 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 7.359.460 ca, trong đó có 3.859.142 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 940.034, Thành phố Hồ Chí Minh 579.844, Bình Dương 356.643, Nghệ An 325.416, Bắc Ninh 253.879. Về tình hình điều trị, trong ngày có 175.971 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 3.861.959 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.144 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.290 ca, thở oxy dòng cao HFNC 422 ca, thở máy không xâm lấn
111 ca, thở máy xâm lấn, 316 ca, ECMO, 5 ca về số bệnh nhân tử vong. Từ 17 giờ 30 phút ngày 17 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 18 tháng 3 ghi nhận 57 ca tử vong tại Quảng Ninh, 6, Hà Nội, 5, Bến Tre, 4, Đồng Nai, 3, Kiên Giang, 3, Nghệ An, 3, Phú Thọ, 3, Cà Mau, 2, Cao Bằng, 2, Đà Nẵng, 2, Gia Lai, 2, Hà Nam, 2, Khánh Hòa, 2, Lạng Sơn, 2, Quảng Trị, 2, An Giang, 1, Bạc Liêu, 1, Bình Định, 1, Bình Dương, 1, Bình Thuận, 1, Đà Lạt, 1, Đồng Tháp, 1, Hà Giang, 1, Hà Tĩnh, 1, Lâm Đồng, 1, Lào Cai, 1, Nam Định, 1, Thái Nguyên, 1, Thành phố Hồ Chí Minh, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 73 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.740 ca, chiếm tỷ lệ 0,6% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 17 tháng 3 có 326.300 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 201.405.935 liều.